Chào mừng Nị đã quay trở lại với series âm nhạc trên màn bạc. Khi nghe thấy những âm thanh này, mình không chỉ đang thưởng thức một giai điệu tuyệt đẹp, mà còn đang cảm nhận một câu chuyện đau thương của nhân loại. Và đây là giai điệu trong phim Schindler's List. Oskar Schindler, ai cũng sẽ nhớ đến ông ta. Ông ta đã làm được những điều phi thường, những điều mà không ai khác làm được. Ông ta đến đây chỉ với 2 bàn tay trắng, cùng một chiếc vali nhỏ, nhưng đã vực dậy một công ty đang trên đà phá sản, trở thành một nhà máy khổng lồ. Rồi ông ta rời đi với chiếc rương chứa đựng trong đó mọi sự giàu có trên thế giới này. Đó là lời mà Oskar Schindler đã tự nói về mình ở đầu phim, thể hiện tham vọng về sự giàu có và thăng tiến tột bậc. Nhưng rồi, đến cả chính ông cũng không ngờ tới rằng lời nói đó lại ứng nghiệm theo một cách còn tuyệt vời và cao cả hơn rất nhiều. Được thực hiện bởi đạo diễn Steven Spielberg vào năm 1993, bộ phim Schindler's List kể về cuộc đời của Oskar Schindler với nỗ lực cứu sống hàng ngàn người Do Thái trong Thế chiến thứ hai. Ngoài kịch bản phim, điều khiến bộ phim trở thành huyền thoại chính là nhạc phim của nó. John Williams với tài năng xuất chúng đã biến những nốt nhạc vô tri thành cầu nối cảm xúc để người xem không chỉ nhìn thấy mà còn cảm nhận sâu sắc một bi kịch lịch sử. Bộ phim mở đầu bằng bản tango Por una cadenza của Carlos Gardel để giới thiệu cho Oskar Schindler. Phải nói rằng Schindler hoàn toàn không phải là một vị thánh. Ông là một cá nhân đầy toan tính, thực dụng. Điều ông nhìn thấy ở người Do Thái là tiềm năng của những lao động tay nghề cao, giá rẻ. Và ông coi chiến tranh như một cơ hội béo bở để làm giàu. Một người có khiếu ngoại giao tuyệt vời, sẵn sàng làm bạn với những quan chức cấp cao của Đức Quốc xã để lót đường cho sự nghiệp của mình. Và đồng thời cũng là một gã đàn ông trăng hoa với vẻ quyến rũ chết người khiến phụ nữ lần lượt đổ gục. Những đặc điểm trên khiến nhân vật này có vẻ tầm thường hơn nhiều so với câu chuyện về một đấng cứu thế. Tuy nhiên, chính tuýp người lý trí như Schindler lại hiếm khi bị chi phối bởi kẻ khác. Do đó, tư tưởng phát-xít không thể ảnh hưởng đến con người của ông. Tâm tính của gã tài phiệt hào nhoáng bắt đầu thay đổi kể từ khi gặp Isaac Stern, một viên kế toán người Do Thái. Chính sự tận tâm khiêm nhường cùng đôi mắt luôn toát lên nỗi âu lo về số phận của mình và đồng bào của Stern đã dần khơi dậy lòng trắc ẩn bên trong Schindler. Triết gia Jean-Paul Sartre, nổi tiếng của Pháp ở thế kỷ 20, đã từng viết như vậy: con người là địa ngục của nhau. Điều này ngẫm lại có vẻ đúng. Chủ đề âm nhạc chính của Schindler's List được dẫn dắt bởi tiếng violin solo do nghệ sĩ Isaac Perlman trình diễn. Những nốt nhạc kéo dài, dai diết như lời than thở của những linh hồn bị lãng quên. Williams đã biến cây đàn violin thành tiếng khóc. Từng nốt nhạc mô tả nỗi đau không thể diễn tả bằng lời. Nhưng chủ đề này không chỉ xuất hiện một lần, nó được biến tấu xuyên suốt bộ phim, từ đau thương đến hy vọng, phản ánh hành trình thay đổi của Schindler từ một doanh nhân lạnh lùng trở thành một người anh hùng. Ngoài chủ đề chính ra, để nhấn mạnh những mặt đối lập trong phim, John Williams cũng đã kết hợp hoàn hảo những giai điệu cổ điển với các bài hát dân gian để liên kết từng chi tiết của cốt truyện. Một trong những khoảnh khắc đáng nhớ nhất trong phim chính là cách Spielberg và Williams sử dụng nhạc của Bach để tạo ra sự tương phản. Khi lính Đức thực hiện vụ thảm sát, chúng ta nghe thấy những giai điệu thanh tao,
từ bản Bình quân luật của Johann Sebastian Bach. Một sự châm biếm sâu cay, vẻ đẹp của nghệ thuật được đặt bên cạnh sự tàn ác của con người. Chính sự tương phản này đã khiến người xem không thể không suy ngẫm làm thế nào mà cái ác có thể song hành với sự thanh lịch. Williams không chỉ dừng lại ở âm nhạc cổ điển, ông còn khéo léo lồng ghép các bài hát dân gian Đức và Do Thái để nhấn mạnh sự khác biệt về văn hóa. Ở đầu phim mình sẽ nghe thấy những bản nhạc Đức tại buổi tiệc mà Schindler tham dự. Trong khi những bài hát này thể hiện sự kiêu ngạo và tự mãn, thì những bài hát Do Thái lại tràn ngập nỗi buồn và niềm hy vọng mong manh. Những giai điệu dân ca này không chỉ là âm nhạc mà còn là biểu tượng cho niềm tin và sức mạnh vượt qua nghịch cảnh của cả một dân tộc. Trong phân cảnh bước ngoặt của phim, khi Oskar Schindler thẫn thờ nhìn em bé áo đỏ từ trên cao, bản nhạc nền là một bản dân ca hồn nhiên, trái ngược với phân cảnh dã man trên màn hình. Và trong một phân cảnh hỏa thiêu sau đó, chiếc áo đỏ ấy lại xuất hiện. Đạo diễn Spielberg chọn làm một bộ phim trắng đen, nhưng ước gì ông đừng giữ lại màu đỏ ám ảnh ấy. Kết hợp cùng diễn xuất của Liam Neeson và bản hợp xướng Requiem, khúc cầu hồn làm nhạc nền. Tất cả sau cùng chỉ còn lại sự câm lặng trong đau đớn. Tất cả những điều đó đã khơi dậy con người chính trực bên trong Oskar Schindler và là tiếng gọi xác quyết để ông đi đến quyết định cuối cùng, khiến muôn đời nhớ mãi. Ông quyết định cùng với viên thư ký người Do Thái của mình lên một bản danh sách dài gọi là bản danh sách Schindler, với mục đích đưa các nạn nhân Do Thái vào nhà máy của mình lẫn trốn, và nơi đây đã trở thành mái nhà che chở cho họ trong những năm tháng tận cùng bi thảm. Trong phân cảnh này, bản nhạc chủ đề lại xuất hiện, với sự bi thương vốn có, cộng thêm sự kịch tính, căng thẳng bóp nghẹt trái tim người xem. The list is an absolute good. The list is life. Cuộc thảm sát của Hitler sau cùng cũng dừng lại. Lúc này vì thuộc phe Đức Quốc xã, Schindler buộc phải rời khỏi nhà máy trước khi Hồng quân kéo đến. Hebrew from the Talmud. It says, "Whoever saves one life saves the world entire." Đến giây phút cuối cùng ấy, ông vẫn giày vò và ân hận vì không thể cứu thêm được vài mạng sống của người Do Thái nữa. Ông khuỵu xuống và khóc nức nở như một đứa trẻ. Diễn xuất đó, bản nhạc chủ đề đó và mọi thứ tiền bạc trong phút chốc đều trở nên vô nghĩa. I could have become one more person, and I didn't. I didn't.
Và một lần nữa ở cuối phim, hòa hợp với không khí vui tươi của những người Do Thái được Schindler cứu sống, bắt đầu là bản nhạc dân ca của người Do Thái, dần chuyển thành phiên bản hoàn chỉnh của bản nhạc chủ đề. Cùng với âm nhạc, bộ phim dần chuyển từ đen trắng sang màu, tạo sự tương phản rõ rệt với bầu không khí u ám trước đó. Nhưng sau đó, tiếng violin lại xuất hiện và những người Do Thái sống sót lần lượt xếp từng viên đá trước bia mộ của Schindler để bày tỏ sự tưởng nhớ. Hành động để lại những viên đá, một truyền thống rất có ý nghĩa của người Do Thái trên bia mộ của Schindler là một người theo đạo Công giáo. Tự nó đã nói lên rất nhiều điều. Họ tôn vinh ông bằng một phần văn hóa và tôn giáo của họ. Một hành động đẹp đẽ và cũng đầy đau đớn. Cuộc chiến nào cũng bắt đầu từ một suy nghĩ lệch lạc của ai đó. Thật may mắn khi cuộc thanh trừng người Do Thái của Hitler đã chấm dứt. Nhưng liệu cánh cửa địa ngục trần gian mà ông ta đã mở ra đã thực sự khép lại hay chưa? Những sang chấn tâm lý, nỗi sợ hãi, sự ô nhục vẫn còn vương lại đâu đó, vẫn sẽ được truyền lại bằng cách này hay cách khác cho các thế hệ tiếp theo như trong mọi cuộc chiến khác. Giữa bạo tàn của chiến tranh đó, may mắn thay, vẫn còn một tấm lòng mang nhiều trắc ẩn, và nó đến từ một nhân vật chẳng ai ngờ tới, đó là gã tài phiệt Oskar Schindler. Người, thay vì sống như một ông hoàng, đã tự mua cho mình một tấm vé đến thiên đàng với hơn 1.000 người Do Thái được cứu sống. Một sự thánh thiện đến từ một nơi đầy bất ngờ. Sự thánh thiện không đến từ một vị thánh, mà đến từ một con người.